Xin chào tất cả anh em đang đến với Lê Radio. Thì đây là cái món thứ ba trong cái clip mà Khôi quay, tất cả là 6 món Khôi sẽ xả trong cái tháng 4 này. Thì đây là cái cặp loa AR2A bát bánh bò chấp phíp 4 đường tiếng anh em nhé. Thì đây là một trong những cái đời được đánh giá là cao nhất, hay nhất trong cái dòng series 2. Thì loa rất là đẹp, anh em có thể là vào tường, vào Facebook, vào Zalo để xem thêm hình ảnh, cũng như đã có một cái clip làm riêng để giới thiệu về AR2. Thì rất nhiều xưa bày thì nay làm, thì có những cái câu là đồn thổi, cũng như là những cái câu đánh giá là Fisher ghép AR là giống như cầu với mờ. Thì thực sự nó sẽ như thế nào thì hôm nay Khôi sẽ ghép đích danh một bộ này luôn, Fisher 550T và với cặp loa AR2A bánh bò 4 đường tiếng, thì để anh em cùng nghe thử. Tuy nhiên là Khôi không có sử dụng các cái phối ghép cơ bản như anh em đã ghép, ví dụ như đầu Philips rồi dây dây gì dây phay xích gì đó tùm lum, thì Khôi chỉ ghép đơn sơ thôi, cũng không có phần nghe nhạc, cũng không có phần cách âm nha. Rồi thì để anh em cùng nghe thử và đánh giá loa, thì là test kỹ ha, hát rất là tốt, ngon lành các đường tiếng. Anh em chỉ việc mua về và cắm âm ly vào và phát nhạc thôi. Giá thì công khai rồi, 18.500.000. Clip trước Khôi đã báo giá chi tiết ở bên dưới bài. Thì giá này không fix, không bớt thêm nữa anh em nha. Rồi, anh em cứ tham khảo, nếu như mà thấy hợp lý thì ủng hộ cho Khôi. Và cái Khôi sẽ ghép hai bản nhạc. Đầu tiên là một bản về nhạc xưa, nhạc trữ tình 75 á, Tấn Vũ, Phương Dung, Hương Lan đó. Sau đó thì Khôi sẽ ghép thêm bolero để anh em là có một cái nhìn nhận, nó đánh giá nó khách quan về AR2 anh em nha. Rồi. Chào nhau lời tạ từ hôm nay, rồi ngày mai xa cách, cho nhau những đắng cay vội tan theo gió mây. Anh mang đau thương thui đêm trường, còn em bước qua cầu xây cuộc tình duyên mất lệ tràn ướt mi, đau thương đông thêm đầy vì ngày mai.
cho tình càng chua cay. Chia tay diều nào nồng mềm say, cho lòng thôi chua xót. Trao nhau những phút giây ngậm ngùi này rồi người về sầu thương với tháng năm. Nhắc làm chi thêm xót nữa.